Nếu một thứ được cho là huyền thoại về cà phê thì chắc hẳn đó phải là cà phê chồn. Cà phê và chồn thoạt nghe chẳng thấy có mối liên hệ gì với nhau, nhưng chính sự kết hợp tuyệt vời giữa chúng lại tạo nên một huyền thoại về loại cà phê độc đáo và quý hiếm này. Cà phê chồn hay còn gọi là Kopi Luwak là một loại cà phê rất đặc biệt, được xếp vào hàng cực phẩm trong giới cà phê và cũng là loại đồ uống hiếm có và đắt đỏ nhất thế giới. Thức uống này có nguồn gốc không đâu xa chúng ta, đó chính từ người anh em trong khu vực là tại đất nước Indonesia. Cà phê độc đáo nhất và mắc nhất thì có phải được nhiều người ưa chuộng nhất không? Bạn đoán đúng rồi đó. Không phải ai cũng đánh giá cao thức uống này. Nhiều người cảm thấy lo ngại, thậm chí ghê tởm khi biết nguyên liệu có nguồn gốc từ phân động vật. Ở nhiều quốc gia, loại cà phê này được gọi bằng những biệt danh xấu, điển hình như giới truyền thông Mỹ gọi là cà phê phân mèo, cat búp cà phê. Nhiều luồng thông tin xiên xẹo khác nhau đã tấn công món đồ uống đặc trưng của Indonesia này. Dù vậy, ngành sản xuất và kinh doanh cà phê chồn dường như không hề hứng gì và vẫn tiếp tục oanh tạc thị trường với giá khủng. Hôm nay, chúng ta hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi tìm hiểu câu chuyện huyền thoại cà phê chồn, những đặc điểm nổi bật và nguyên nhân tại sao mức giá của loại cà phê này lại được đẩy lên cao nhất thế giới nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Huyền thoại cà phê chồn. Kopi là từ Indonesia để chỉ cà phê, và Luwak là cách gọi của nước này đối với loài cầy hương châu Á, một loài động vật trông tương tự con chồn, nhưng tên gọi phổ biến hơn cả của loại cà phê này vẫn là cà phê chồn. Ở các quốc gia khác nhau có những tên gọi khác nhau cho loại cà phê này. Nó còn được gọi là civet cà phê ở các quốc gia tiêu thụ, cà phê Alamid ở Philippines và ở Việt Nam chúng ta gọi là cà phê chồn. Theo truyền miệng, Kopi Luwak được phát hiện trong thời kỳ Indonesia là thuộc địa của Hà Lan. Cà phê này ban đầu được biết đến bởi người làm công trên các đồn điền cà phê ở Indonesia. Thời ấy, nông dân Indonesia bị cấm thu hoạch cà phê để sử dụng. Họ phải tranh giành để lấy cà phê. Tuy nhiên, những con cầy hoang dã đã lẻn vào đồn điền để ăn trộm những quả cà phê chín mọng, và sau đó những người công nhân dọn phân của chúng để lấy hạt, dĩ nhiên là họ không hái chúng. Họ nhận thấy phân của cầy vòi chứa những hạt cà phê được làm sạch tự nhiên, không nấm mốc hoặc sâu thối. Ngay sau đó, các chủ đồn điền đã phát giác tiềm năng của loại cà phê mới được cho là thơm nồng và hương vị mượt mà hơn. Dần dần sản lượng Kopi Luwak tăng lên, nhưng sản lượng hàng năm của loại cà phê này vẫn cực kỳ thấp. Sự mất cân bằng giữa cung cầu đã dẫn đến sự ra đời của một ngành công nghiệp Kopi Luwak. Sự cương điệu của phương tiện truyền thông. Một số loại cà phê được đánh giá cao vì danh tiếng lâu đời của chúng hoặc nguồn cung hạn chế. Đó là cà phê Kona đến từ các hòn đảo của Hawaii hay cà phê từ các vùng như Yemen, Ethiopia. Các loại cà phê khác như Kopi Luwak thì khoác lên mình một vẻ bí ẩn nhất định để có thể đẩy giá lên. Kopi Luwak được biết đến với cách chế biến kỳ lạ. Theo các chuyên gia, một phần của lý do khiến Kopi Luwak trở nên đặc biệt là do cầy hương hoang dã chỉ chọn những quả cà phê ngon nhất để ăn. Nông dân ở Indonesia khẳng định đây là loại cà phê ngon nhất trên thế giới. Bởi cầy vòi hương khá kén ăn, chúng chỉ chọn những trái cà phê chín nhất. Tiếp đó, enzyme tiêu hóa của loài vật này thay đổi cấu trúc protein trong hạt cà phê, loại bỏ một số axit để tạo ra một tách cà phê uống êm hơn. Theo National Geographic, hệ tiêu hóa của cầy còn loại bỏ toàn bộ lớp vỏ của trái cà phê đôi khi còn sót lại trên hạt trong quá trình chế biến. Trong nhiều thập kỷ, Kopi Luwak là đặc sản địa phương của Indonesia, gần như chỉ thu lượm từ cầy hoang dã. Lũ cầy tự do kiếm ăn trong vườn cà phê và nông dân phải săn lùng phân của chúng. Nhưng từ khi chuyên gia Tony White giới thiệu Kopi Luwak đến phương Tây vào đầu những năm 1990 với tư cách là giám đốc cà phê của hãng Taylor's of Harrogate, tất cả đã thay đổi. Hiện nhu cầu mua loại cà phê này rất lớn. Nhiều nhà bán lẻ xa xỉ trên toàn thế giới nhập khẩu, mở rộng sản xuất sang Trung Quốc, Campuchia, Philippines và Việt Nam, phổ biến với tên gọi cà phê chồn. Còn tại Indonesia, đây là một trong những đặc sản hấp dẫn nhất được chào bán cho khách du lịch. Tại sao cà phê chồn Indonesia đắt nhất thế giới?
Giá bán lẻ của cà phê Luwak lên tới 100 USD kg, 2,5 triệu Việt Nam đồng đối với hạt từ phân Luwak chăn nuôi trong trang trại và 1.300 USD kg, 32,7 triệu Việt Nam đồng đối với hạt từ phân Luwak hoang dã. Với hai nguồn gốc khác biệt này, giá của một tách cà phê Luwak tương ứng là 10 đô la Mỹ, 250.000 Việt Nam đồng và có thể lên đến 100 đô la Mỹ, 2,5 triệu Việt Nam đồng. Có 3 yếu tố chính khiến cà phê chồn có giá vượt trội so với các loại cà phê khác trên thị trường, đó là quy trình sản xuất cầu kỳ, số lượng thu hoạch không lớn và vị cà phê khác biệt. Những người đã trải nghiệm loại cà phê này nhận xét cà phê chồn có vị thơm ngon đặc biệt và là sự hòa quyện của rất nhiều hương vị. Nó được miêu tả là có mùi mốc rất hấp dẫn, ngọt ngào như siro, hương vị đậm đà và thoang thoảng vị caramel và sô-cô-la, đắng nhưng rất dễ chịu. Nghe đã thấy ấn tượng rồi nhỉ? Vậy điều gì đã tạo nên sự khác biệt đó? 1. Cách làm cà phê chồn cũng rất tốn thời gian và độc đáo. Điều đặc biệt trước tiên nằm ở sự lựa chọn của con chồn. Quá trình bắt đầu khi cây cà phê bước vào thời kỳ thu hoạch. Quả gần thu hoạch được sẽ chuyển sang màu hơi đỏ. Những con Luwak rất sành ăn, chúng thường chọn những quả cà phê đỏ chín mọng, không bị sâu bệnh, không xước, không có nhựa bám bên ngoài. Do đó, những hạt cà phê chất lượng tốt nhất đã đi vào cơ thể chúng một cách tự nhiên. Quả cà phê khi ăn vào sẽ bị con vật này tiêu hóa, nhưng điều kỳ lạ là quá trình tiêu hóa không thể phá hủy hạt cà phê, chỉ có phần thịt quả và lớp biểu bì. Hạt ở trong dạ dày Luwak sẽ trải qua quá trình lên men nhờ enzyme đặc biệt. Phân có lẫn hạt cà phê do chồn thải ra phải được gom nhặt trong vòng 24 giờ để tránh nhiệt độ làm ảnh hưởng đến chất lượng hạt cà phê hoặc bị côn trùng đục khoét. Khi thu gom phân có chứa hạt cà phê của Luwak, người ta sẽ làm sạch từ 5 đến 7 lần để loại bỏ phân, bụi bẩn, vi khuẩn và tạp chất. Rửa liên tục dưới vòi nước chảy cũng giúp đảm bảo độ sạch tối đa cho nguyên liệu. Hạt cà phê sau khi tẩy rửa sạch sẽ được phơi dưới ánh nắng mặt trời sao cho độ ẩm sau khi phơi dao động ở mức 10-12%. Hạt cà phê sau khi phơi dưới ánh nắng mặt trời sẽ có màu sáng trong, khi rang sẽ thơm ngon hơn cà phê sấy. Sau khi phơi, người ta chế biến sẽ cho hạt cà phê vào máy để tách bỏ lớp vỏ còn sót lại bên ngoài rồi tiếp tục trải qua giai đoạn sàng lọc thủ công để phân loại từng hạt cà phê. Tiếp theo là quá trình rang xay hạt cà phê chồn. Hạt cà phê được rang đến độ vừa phải, không quá kỹ, với mục đích chính là giữ được nét hương vị độc đáo của nó. Người ta cho hạt cà phê vào chảo có hình tròn hoặc trụ kính, có trục quay nối với tay cầm. Trục quay được đặt trên bệ đỡ, bên dưới là bếp đun bằng than, củi. Nhiệt độ chảo rang cà phê nóng từ 230-240 độ C nên chỉ cần rang vài chục phút là hạt cà phê chuyển từ màu sáng sang nâu, chuẩn hương vị để pha chế tách cà phê cuốn hút, nồng nàn. Cuối cùng, cà phê được đóng gói ở dạng nguyên hạt hoặc bột đã xay để bán. Một số khu chăn nuôi thậm chí đã mở các quán cà phê Luwak để du khách có thể thưởng thức loại đồ uống đắt đỏ này ngay sau khi rang. 2. Vị cà phê khác biệt. Thoạt nhìn, thức uống này không có gì mới mẻ, màu sắc đen nâu thu được hoàn toàn giống cà phê thông thường. Tuy nhiên, hương vị của cà phê Luwak rất tinh tế, không có vị đắng mà thoảng chút chua nhẹ tươi mát của trái cây. Trái ngược với định kiến của nhiều người, cà phê không nhất thiết phải đắng mới được coi là cà phê ngon. Uống cà phê chồn không đường, không đá với một ly nước lọc là cách thưởng thức chuẩn nhất. Cách thưởng thức này còn mang lại cho bạn một trải nghiệm mùi hương không lẫn vào đâu được. Đặc biệt, hương thơm của cà phê chồn chia ra nhiều tầng hương. Tầng hương đầu tiên là mùi hoa quả chín, tầng thứ hai là sự hòa quyện giữa mùi cà phê hòa lẫn cùng mùi sô-cô-la và mạch nha. Trên thực tế, hạt cà phê được trồng ở mỗi vùng khác nhau sẽ có đặc tính hương vị riêng biệt. Quá trình lên men tự nhiên trong dạ dày Luwak tạo ra hương vị trái cây mạnh mẽ khi nó được ủ. Hậu vị của loại cà phê đắt nhất thế giới này rất sạch và êm, không để lại cảm giác khó chịu cho người thưởng thức. Loại cà phê này cũng có mùi thơm hơn, nồng hơn, đặc biệt là không có chút dấu vết nào của mùi phân động vật như bạn có thể tưởng tượng. Ngoài ra, hàm lượng caffeine và protein trong cà phê Luwak thấp hơn một chút so với cà phê thông thường. Tuy nhiên, hàm lượng chất béo trong loại cà phê đắt đỏ này lại nhỉnh hơn.
Cả hai kết quả này đều đã được chứng minh ở cả hạt cà phê Arabica và Robusta, hai giống cà phê được trồng rộng rãi khắp thế giới hiện nay. 3. Sản lượng cực kỳ ít. Trên thế giới, loài chồn chỉ phân bố ở một số khu vực nên cũng chỉ có vài quốc gia sản xuất được cà phê chồn độc đáo này như Indonesia, Việt Nam, Ethiopia. Bên cạnh đó, sản lượng cà phê chồn cũng rất hạn chế. Thương hiệu cà phê chồn của Indonesia Kopi Luwak mỗi năm chỉ sản xuất từ 200-300 kg. Nhưng hành trình của cà phê Luwak không phải là không có những lúc thăng trầm. Theo các báo cáo, phần lớn cà phê Luwak đến từ các trang trại nơi những con chồn bị nhốt trong lồng và được cho ăn những quả cà phê này. Điều này chắc chắn không tốt cho loài cầy hương. Trong tự nhiên, chúng sẽ có chế độ ăn hỗn hợp và lành mạnh với các loại trái cây, quả mọng và côn trùng khác, không chỉ có cà phê. Liệu những chú cầy hương luôn vui vẻ đóng góp? Đó chắc chắn là điều đáng để suy nghĩ. Những lo ngại về đạo đức và môi trường. Chất lượng cà phê chồn có xứng đáng với mức giá trên trời của nó? Đây vẫn là một điều gây tranh cãi không dứt. Với nhiều người, dường như việc cà phê chồn bị đẩy giá cao chỉ để phục vụ tầng lớp thượng lưu. Những người cảm thấy hài lòng với việc chi một số tiền lớn cho món đồ uống đẳng cấp trong những bữa tiệc xa hoa của họ. Các công ty cà phê trên khắp thế giới vẫn tiếp thị cà phê Luwak qua câu chuyện kỳ thú về loại động vật hoang dã này. Nhiều lập luận cho rằng chỉ có khoảng 500 kg cà phê Luwak hàng năm một sự khan hiếm biện minh cho mức giá bán lẻ khổng lồ của nó. Nhưng trên thực tế, mặc dù không có số liệu chính xác, nông dân ở Ấn Độ, Việt Nam, Trung Quốc và Philippines cũng đã nhảy vào cuộc với ít nhất là 50 tấn, thậm chí có thể nhiều hơn. Số liệu về sản lượng cà phê chồn hàng năm tại Indonesia có thể chênh lệch rất nhiều từ các nguồn tin trên Internet. Tuy nhiên, có một điều luôn được khẳng định là cung không theo kịp cầu, do đó giá càng bị đẩy cao. Một hệ lụy đi kèm là ngày càng có nhiều cà phê Luwak giả được trà trộn trên thị trường, đánh vào tâm lý muốn thưởng thức món cà phê trứ danh của Indonesia, đặc biệt là đối với khách du lịch Bali. Thực tế là ngày nay không thể tìm thấy loại cà phê Luwak hoang dã thực sự, gần như tất cả chúng đến từ những con chồn bị nuôi nhốt với điều kiện chăm sóc đáng bị lên án. Một số người chỉ vì hiếu kỳ và danh tiếng xa xỉ của nó mà hoàn toàn không quan tâm đến việc những con cầy hương thực sự bị ngược đãi ra sao. Khi loài chồn châu Á Luwak đi lang thang trong tự nhiên, chúng tiêu thụ quả cà phê như một phần chế độ ăn tạp của mình. Tuy nhiên, vì lợi nhuận cao và nhu cầu thưởng thức lớn, phần lớn cà phê chồn trên thị trường hiện nay đều được thu hoạch từ trang trại. Loài chồn Luwak bỗng được con người vắt kiệt để kiếm tiền, với điều kiện sống trong trang trại rất kinh khủng. Chúng bị mắc kẹt trong những chiếc lồng kính, không có không gian để di chuyển, thậm chí có thể bị ép ăn chỉ cà phê để tối đa hóa lợi nhuận. Điều này ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của Luwak vì chỉ cà phê không giúp chúng nhận được đầy đủ dinh dưỡng cần thiết. Những quả cà phê mà Luwak bị ép ăn không phải lúc nào cũng chín mọng và ngon ngọt nhất như khi chúng có thể tự mình chọn lọc trong tự nhiên, do đó cũng ảnh hưởng lớn đến chất lượng cà phê. Các cuộc điều tra của đơn vị nghiên cứu bảo tồn động vật hoang dã tại Đại học Oxford và cả cuộc điều tra bí mật của BBC vào năm 2013 đã phơi bày cách mà cầy hương bị nuôi nhốt trong lồng, với điều kiện vô nhân đạo lại dán nhãn là cà phê cầy hương hoang dã để được buôn bán ở châu Âu. Ngay cả Tony White, cựu giám đốc của Taylor's of Harrogate, nhãn hiệu kinh doanh cà phê lâu đời tại Anh, ông là người đã giới thiệu Kopi Luwak đến phương Tây, cũng lên tiếng chống lại nó trong một bài báo cho The Guardian. Ông nói, khi tôi giới thiệu Kopi Luwak đến Vương quốc Anh, đó là một sự mới lạ kỳ quặc. Giờ đây, nó được định giá quá cao, công nghiệp hóa, tàn nhẫn và không thể xác thực. Điều đó thực sự khó tiếp nhận. Lần đầu tiên tôi đọc một mô tả về Kopi Luwak là vào năm 1981, trong một đoạn ngắn của tạp chí National Geographic Magazine. 10 năm sau, năm 1991, với tư cách là giám đốc cà phê của Taylor's of Harrogate, tôi là người đầu tiên nhập khẩu Kopi Luwak vào phương Tây với 1 kg. Trong 20 năm sau, Kopi Luwak đã trở thành huyền thoại về những loại cà phê đắt tiền nhất, một sản phẩm danh tiếng theo đúng nghĩa của nó, được cung cấp bởi mọi nhà bán lẻ cà phê tham vọng trên toàn thế giới, xuất hiện trên CNN News, các chương trình truyền thông ăn khách và The Bucket List, một bộ phim Hollywood. Tôi rất tiếc, tôi là người đã bắt đầu tất cả.
Năm 2013, chính chuyên gia cà phê Tony White lên tiếng kêu gọi chấm dứt nạn bóc lột cày để khai thác Kobe Luwak. Bản tính sống đơn lẻ khiến lũ cày vòi hương căng thẳng khi sống gần nhau, gặp nhiều vấn đề về sức khỏe do chế độ ăn chỉ có cà phê, nhiều con có thể tự gặm chân và chết. Rocky Roeder của International Cafe Consulting đưa ra một phân tích chi tiết hơn và chia sẻ kinh nghiệm của mình với loại cà phê này. Tại một trang trại ở Đông Java, tôi đã có cơ hội đánh giá lô cà phê Luwak từ những con trồn được nuôi nhốt và cho ăn cùng một loại cà phê. Sau khi thử một số mẫu, rõ ràng cà phê Luwak được bán vì câu chuyện chứ không phải chất lượng vượt trội. Cà phê trồn được chứng nhận đạo đức rất khó tìm. Đây là thách thức không chỉ ở Indonesia mà trên toàn thế giới. Hơn nữa, không có chương trình chứng nhận nào tồn tại để đảm bảo rằng cà phê Kobe Luwak được dán nhãn hoang dã thực sự là như vậy. Các nhà chứng nhận cà phê hiện hành chỉ làm việc để đảm bảo sản xuất và canh tác có trách nhiệm với môi trường và từ chối chứng nhận bất kỳ loại Kobe Luwak nào. Tuy nhiên, tin đáng mừng là những cộng đồng nông nghiệp bền vững và nhiều thương hiệu sản xuất cà phê bền vững trên thế giới đã nghiêm khắc nói không với cà phê trồn có nguồn gốc từ động vật bị ngược đãi trong trang trại. Một số cơ quan chứng nhận cà phê, bao gồm Liên minh rừng nhiệt đới Rainforest Alliance và đã cấm sử dụng nhãn dán của họ cho Kobe Luwak. Các tiêu chuẩn của mạng lưới nông nghiệp bền vững, SAN, cấm săn bắt và sử dụng động vật hoang dã được nuôi nhốt trong các trang trại và sẽ không chứng nhận bất kỳ sản phẩm Kobe Luwak nào. Thương buôn bắt đầu làm ăn với các nhà cung cấp tự xưng là những người chăn nuôi cày hương nhân đạo. Nhà cung cấp tuyên bố rằng tất cả nông dân của họ đều được đào tạo và giám sát để không ngược đãi cày hương. Thị trường cà phê coi động thái này là tích cực, đặc biệt là vì nông dân được trả cao gấp 10 lần so với số tiền mà họ nuôi nhốt cày hương trong lồng trước đây nhờ chuỗi cung ứng được chứng nhận. Điều này có lẽ đã làm những người giàu có bớt đi phần nào cảm giác tội lỗi. Hy vọng điều này sẽ gây áp lực lên ngành sản xuất cà phê Luwak để dần xóa bỏ các hành vi lạm dụng động vật. Kobe Luwak được trích xuất từ phân của động vật. Nó có vị rất tệ, đắt tiền và có thể không phải là trải nghiệm tuyệt vời nhất đối với những loài động vật sản xuất ra nó. Vì vậy, nếu các chuyên gia kịch liệt phủ nhận nó thì liệu người tiêu dùng có thực sự thích nó? Hay họ đang đáp lại danh tiếng của nó từ sự thổi phồng của phương tiện truyền thông? Mặc dù người tiêu dùng bình thường sẽ không trả mức giá cao ngất ngưỡng mà loại cà phê này đòi hỏi, nhưng có một bộ phận người giàu Hoa Kỳ, châu Âu và Đông Á sẵn sàng trả tiền để có được trải nghiệm mới lạ hoặc xa xỉ. Rõ ràng, nó không nhất thiết phải ngon, người uống cà phê không cần phải thích nó, và nó không nhất thiết phải hợp túi tiền đối với một số người muốn nó. Đó là câu chuyện, và bất kể suy nghĩ của bạn về chất lượng của Kobe Luwak như thế nào, dường như luôn có một thị trường dành cho các sản phẩm khẳng định sự quý hiếm hoặc độ giàu có. Câu chuyện về Kobe Luwak vẫn là điều cần được nghiên cứu sâu hơn và một số nỗ lực bảo tồn nghiêm túc hơn. Giao dịch từ Kobe Luwak kiếm được nhiều tiền và cày hương không phải là nạn nhân duy nhất, vô số loại cà phê tào lao khác hiện đã mọc lên trên toàn thế giới. Từ phân voi Thái Lan đến chim Jaco Brazil và khỉ bonobo đều đã được báo chí tân bốc để phục vụ mong muốn vô độ của người tiêu dùng. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.